đám cưới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, anh muốn nắm tay em đến hết cuộc đời. Trong không khí rộn ràng của đoàn phim, một trong những phân cảnh được mong chờ nhất chính là cảnh đám cưới cổ tích giữa nhân vật nam và nữ chính do Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thủ vai. Đó không chỉ là một cảnh quay quan trọng, mà còn là khoảnh khắc khiến fan hâm mộ từ lâu chèo thuyền, hai người phải thổn thức, hồi hộp chờ đợi ngày hôm ấy. Cả phim trường im ắng, lạ thường. Trong phòng thay đồ, Đàm Tùng Vận khoác lên mình chiếc váy cưới trắng tinh khôi. Phần voan dài chạm đất được thiết kế tinh xảo, với hàng ngàn hạt ngọc trai nhỏ li ti. Khi bước ra ngoài, ánh sáng từ gian đèn chiếu khiến cô như hóa thân thành một nàng công chúa bước ra từ câu chuyện cổ tích. Đoàn phim gần như nín thở, ngay cả những nhân viên kỹ thuật vốn đã quen với cảnh hậu trường cũng phải thốt lên, đẹp quá, như cô dâu thật vậy. Và người ngạc nhiên nhất chính là Hứa Khải. Anh ngồi đó trong bộ vest cưới màu trắng sữa lịch lãm, quay đầu lại và ngẩn ngơ mất vài giây. Nhiều thành viên đoàn phim sau này kể lại, ánh mắt ấy hoàn toàn không giống ánh mắt của một diễn viên đang nhập vai, mà giống như một chàng trai thực sự đang nhìn thấy người con gái của đời mình trong ngày trọng đại. Trong lúc thử máy quay, đạo diễn yêu cầu hai người nắm tay nhau và bước đi dọc theo lối hoa. Khi tay chạm tay, Hứa Khải bất ngờ mỉm cười rồi nói khẽ, không phải thoại trong kịch bản, anh muốn nắm tay em đến hết cuộc đời. Cả trường quay lặng đi. Đàm Tùng Vận thoáng sững sờ, đôi má ửng hồng. Cô không đáp lại, chỉ mỉm cười, nhưng ánh mắt thì long lanh đến mức khiến trái tim mọi người xung quanh cũng rung động. Theo đạo diễn sau đó còn đùa, Khải à, câu này không có trong kịch bản đâu nhé, nhưng mà để vậy cũng hay lắm đấy. Từ đó, câu nói ấy trở thành chủ đề bàn tán rộn ràng ở hậu trường, rồi nhanh chóng bị rao rỉ ra ngoài, khiến cộng đồng mạng bùng nổ trong lúc quay. Vì váy cưới khá dài và nặng, Đàm Tùng Vận gặp khó khăn khi di chuyển. Mỗi lần cô bước xuống bậc thang, Hứa Khải luôn là người chủ động đưa tay ra đỡ. Có lần cô vô tình vấp ngã, anh nhanh chóng ôm lấy cờ hờ ê chắn để cô không bị thương. Hình ảnh ấy được một nhân viên hậu trường chụp lại, và ngay lập tức trở thành bức ảnh lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội với dòng chú thích, đây không chỉ là bạn diễn, đây là bờ vai an toàn. Cũng có những khoảnh khắc đời thường khiến fan rụng tim. Khi Đàm Tùng Vận thấy voan cưới bị lộn xộn, Hứa Khải đã quỳ xuống chỉnh lại rất cẩn thận. Trong giờ nghỉ, anh lặng lẽ mang đến cho cô một chai nước ấm, nói, uống đi kẻo khan giọng. Còn cảnh quan trọng ở phía sau, trước khi quay cảnh trao nhẫn, Hứa Khải đã thử lồng chiếc nhẫn vào tay cô đến 3 lần, mỗi lần lại cười trêu, anh phải chắc chắn vừa vặn, không được rơi đâu đấy nhé. Những hành động nhỏ ấy tưởng chừng chỉ là đồng nghiệp quan tâm nhau, nhưng dưới mắt fan, nó chẳng khác gì sự quan tâm của một chàng trai dành cho người anh yêu. Sau buổi quay hôm ấy, cả ekip như vừa chứng kiến một đám cưới thật. Nhiều nhân viên trẻ còn hóm hỉnh, nếu hai người cưới nhau thật, nhớ mời cả đoàn đi ăn nhé. Câu nói khiến Đàm Tùng Vận đỏ mặt, còn Hứa Khải thì chỉ mỉm cười bí ẩn. Ngay tối hôm đó, những hình ảnh hậu trường rò rỉ lên mạng xã hội đã gây bão. Hashtag hạt thượng ca leo top tìm kiếm chỉ sau vài giờ. Fan liên tục bình luận, tại sao mình lại khóc khi thấy hậu trường phim. Đây không chỉ là diễn xuất, đây là thật lòng. Câu anh muốn nắm tay em đến hết cuộc đời đã chính thức hủy diệt trái tim tôi. Không ít fan còn cắt ghép video, biến khoảnh khắc ấy thành một đoạn clip lãng mạn hoàn chỉnh. Lồng nhạc đám cưới khiến ai xem cũng phải bồi hồi. Khi cảnh quay hoàn tất, gian đèn tắt dần, sân khấu cưới trở lại yên tĩnh. Trong ánh sáng mờ ảo, Đàm Tùng Vận lặng lẽ đứng ngắm mình trong gương, tay chạm vào lớp voan mỏng. Bất ngờ, Hứa Khải bước đến bên, nhẹ nhàng nói, em có mệt không? Hôm nay em đẹp thật sự, giống như một cô dâu. Đàm Tùng Vận khẽ cười, anh cũng giống chú rể đấy thôi. Ánh mắt hai người giao nhau, không còn máy quay, không còn đạo diễn, chỉ còn một khoảng lặng dịu dàng. Và trong giây phút ấy, người ta tin rằng có lẽ đâu đó tình cảm giữa họ không chỉ là vai diễn. Cảnh hậu trường váy cưới đã trở thành điểm nhấn cảm xúc lớn nhất của bộ phim. Ngay cả trước khi phim được công chiếu, nhiều khán giả thừa nhận rằng họ chờ ngày bộ phim ra mắt, không chỉ để xem cốt truyện mà còn để chứng kiến thêm nhiều khoảnh khắc tình cảm của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Các tạp chí lớn bắt đầu đăng tải bài viết, khi đám cưới trên phim còn ngọt ngào hơn ngoài đời. Thực Hứa Khải Đàm Tùng Vận, từ bạn diễn thành tri kỷ. Nhiều fan hâm mộ còn bày tỏ, chúng tôi không cần họ công khai, chỉ cần họ luôn vui vẻ và ở bên nhau như thế này là đủ. Câu nói, anh muốn nắm tay em đến hết cuộc đời, dường như không chỉ là một câu thoại vu vơ trong hậu
trường mà đã trở thành một biểu tượng. Nó gợi nhắc mỗi khán giả rằng đằng sau ánh hào quang, đằng sau sự nghiệp diễn xuất, các ngôi sao cũng là những con người bình thường, họ cũng biết yêu, biết trân trọng từng khoảnh khắc. Với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, hình ảnh ấy không chỉ đơn thuần là một cảnh quay đẹp, mà còn là một ký ức đặc biệt, nơi nghệ thuật và cảm xúc thật hòa làm một. Và với người hâm mộ, đó chính là minh chứng rõ ràng nhất cho sức mạnh của tình yêu và sự kết nối mà điện ảnh mang lại. Sau khi những bức ảnh hậu trường váy cưới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lan truyền khắp mạng xã hội, cả giới truyền thông lẫn người hâm mộ gần như bùng nổ. Không chỉ fan couple mà ngay cả khán giả bình thường cũng bị cuốn hút bởi sự ngọt ngào tự nhiên trong từng khoảnh khắc. Đặc biệt, cảnh Hứa Khải khẽ nắm tay Đàm Tùng Vận, vừa cúi xuống chỉnh lại tà váy, vừa nhỏ giọng nói: anh muốn nắm tay em đến hết cuộc đời, đã trở thành tâm điểm. Mặc dù đó chỉ là một câu thoại được đạo diễn yêu cầu, nhưng cách Hứa Khải nói ra lại giống như lời tỏ tình thật sự. Giọng anh trầm ấm, ánh mắt dịu dàng, đến nỗi ngay cả ekip quay phim cũng ngỡ ngàng và nín thở vài giây. Đàm Tùng Vận khi ấy khẽ cúi mặt, đôi má đỏ hồng. Cô vốn là người có nhiều kinh nghiệm diễn xuất, nhưng trong khoảnh khắc đó, cô không cần diễn mà vẫn toát ra sự rung động chân thật. Tà váy cưới trắng tinh khôi kết hợp với gương mặt rạng ngời của cô đã tạo nên một bức tranh đẹp đến nao lòng. Hậu trường đầy tiếng cười và hạnh tiệc hát sơ chơi bữa xế. Cảnh quay chính thức, ekip phải mất khá nhiều thời gian chuẩn bị cho váy cưới. Bộ váy khá nặng, nhiều lớp ren và voan, khiến việc di chuyển của Đàm Tùng Vận trở nên khó khăn. Hứa Khải không hề tỏ ra sốt ruột, mà còn kiên nhẫn đứng bên cạnh, liên tục hỏi han: em có mệt không, có cần anh đỡ không, cẩn thận bậc thang nhé. Những lời hỏi han tưởng chừng nhỏ nhặt ấy lại khiến mọi người chứng kiến đều bật cười, vì quá giống một chú rể thật. Sợ lo lắng cho cô dâu, trong một khoảnh khắc nghỉ giữa giờ, Đàm Tùng Vận lỡ bước, váy cưới vướng vào ghế. Ngay lập tức, Hứa Khải nhanh nhẹn cúi xuống tháo gỡ, động tác dứt khoát nhưng rất nhẹ nhàng, giống như sợ làm tổn thương đến từng sợi vải. Khi ngẩng lên, ánh mắt anh chạm phải ánh mắt cô, cả hai bật cười. Nhiếp ảnh gia nhanh tay chụp lại khoảnh khắc này, và sau đó bức ảnh ấy trở thành một trong những bức hậu trường được chia sẻ nhiều nhất. Ekip cũng phải chèo thuyền, ngay cả đạo diễn cũng không giấu được sự thích thú. Ông nửa đùa, nửa thật, hai người quay cảnh cưới mà giống như chuẩn bị cưới thật vậy. Tôi phải cẩn thận kẻo báo chí lại tưởng đoàn phim tổ chức hôn lễ. Cả ekip cười dần dần, còn Đàm Tùng Vận thì đỏ mặt, nhẹ nhàng trách: đạo diễn lại trêu bọn em rồi. Hứa Khải thì chỉ nhếch môi, đáp lại: nếu có đám cưới thật, chắc cũng nhờ đoàn phim làm phù dâu phù rể hết. Câu nói dí dỏm khiến cả đoàn như được tưới thêm mật ong. Cảm xúc khán đĩa cải hà thì những đoạn clip hậu trường được cắt ghép và tung ra, dân mạng không ngừng bình luận: đây không phải diễn nữa rồi, đây là thật. Tôi chưa từng thấy ai mặc váy cưới hợp với Hứa Khải như Đàm Tùng Vận. Nếu hai người công khai, tôi sẽ là fan couple trung thành nhất. Các diễn đàn giải trí cũng thi nhau phân tích, từ ánh mắt của Hứa Khải, nụ cười của Đàm Tùng Vận, cho đến từng cử chỉ quan tâm nhỏ bé. Họ gọi đây là cặp đôi váy cưới đẹp nhất màn ảnh Hoa ngữ. Một buổi tối đặc biệt sau cảnh quay hôm ấy, sau khi hoàn thành toàn bộ phân đoạn cưới, cả đoàn phim tổ chức một bữa tiệc nhỏ ngay tại phim trường. Trong không khí rộn ràng, một thành viên ekip bất ngờ bật bài hát lãng mạn. Mọi người đồng loạt trêu: chú rể, mau mời cô dâu nhảy đi. Không thể từ chối, Hứa Khải tiến lại gần, chia tay ra trước mặt Đàm Tùng Vận. Cô thoáng bối rối, nhưng rồi vẫn đặt bàn tay nhỏ bé của mình vào tay anh. Cả hai cùng bước những bước nhảy chậm rãi trong ánh đèn vàng dịu nhẹ, tiếng cười, tiếng vỗ tay vang lên. Nhưng giữa họ dường như chỉ còn lại một thế giới riêng. Lúc ấy, Hứa Khải cúi xuống, khẽ thì thầm: anh muốn nắm tay em đến hết cuộc đời, không chỉ trong phim. Đàm Tùng Vận giật mình, đôi mắt mở to. Cô không trả lời, chỉ mỉm cười. Nhưng nụ cười ấy đủ để khiến tim người đối diện rung động. Câu chuyện hậu trường váy cưới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không chỉ đơn thuần là một phần trong quá trình quay phim, mà còn trở thành món quà đặc biệt dành cho người hâm mộ. Nó chứa đựng những cảm xúc chân thật, những khoảnh khắc ngọt ngào, và cả những lời nói khiến khán giả không thể ngừng mơ mộng. Có thể đó chỉ là một phân cảnh, có thể chỉ là một câu thoại, nhưng đối với khán giả, câu nói "anh muốn nắm tay em đến hết cuộc đời" đã trở thành biểu tượng của sự lãng mạn, và cũng là lý do để họ tiếp tục chèo thuyền cặp đôi này đến cùng.